Tô bún bò Huế hương vị nhớ quê trong một tô bún. Có những ngày giữa thành phố xô bồ, tôi bỗng thèm quay về một sáng sớm trong con hẻm nhỏ quê nhà. Thèm nghe tiếng rao ai ăn bún bò không, thèm hít hà cái mùi thơm nức mũi bốc lên từ nồi nước lèo đang sôi lăn tăn. Mùi của xương bò hầm, của sả, của mắm ruốc hòa quyện lại, không chỉ đánh thức cái bụng đói mà còn gọi về nguyên một miền ký ức. Hôm nay, ngồi trước tô bún bò Huế nghi ngút khói, tôi chợt lặng người. Nhìn sợi bún trắng mềm nằm dưới những lát thịt bò đỏ âu, thêm miếng giò heo béo ngậy, một chút hành ngò xanh mướt và nước dùng trong veo ánh màu cam, tự nhiên thấy lòng mình như mềm ra. Như đang được trở về tuổi thơ, được ngồi bên chiếc bàn gỗ ọp ẹp, chấm rau muống sống vào chén mắm ớt cay xè, vừa ăn vừa xuýt xoa nghe mẹ kể chuyện ngày xưa. Tô bún bò Huế với tôi không chỉ là món ăn, đó là hương vị của quê nhà, là hình bóng của má, là mùa hè không mấy lạnh nhưng mát rượi nhờ tiếng cười, là cả một phần tuổi thơ tôi, gói trọn trong một tô bún. Bạn có bao giờ, giữa lòng phố thị ồn ào, chợt thèm một sáng sớm quê nhà không? Tôi thì có, mà không chỉ thèm, tôi nhớ đến nao lòng. Nhớ cái mùi nước lèo bún bò thơm lừng trước ngõ, nhớ chiếc ghế nhựa con bên nồi nước sôi ùn ục. Nhớ má, tay cầm vá, tay lau mồ hôi, múc cho tôi một tô đầy ắp bún trắng tinh, thịt bò mềm ngọt, vài lát giò heo béo ngậy, thêm tí mắm ruốc nồng nàn. Mỗi lần chan muỗng nước lèo vào bát, hương quê hương như tràn ngập khắp căn bếp nhỏ. Tôi đang ngồi trước tô bún bò Huế hôm nay, giữa chốn thị thành, mà cứ ngỡ mình đang ngồi lại cái quán nhỏ đầu hẻm năm nào. Bao nhiêu năm xa xứ, một tô bún thôi cũng đủ khiến lòng rưng rưng. Người xa quê sẽ hiểu không phải tô bún nào cũng giống nhau. Có những tô chan đầy cả tuổi thơ, cả tình thân, cả nỗi nhớ nhà chất ngất. Nếu bạn cũng đang xa quê, hãy xem kỹ tô bún này. Biết đâu, bạn sẽ thấy một chút quê hương trong đó như tôi vừa thấy. Ngày xưa, bún bò Huế với tôi chẳng phải món gì cao sang. Nó chỉ là món ăn đơn giản, bình dị như bao bữa cơm nghèo miền Trung. Má tôi thường nói, có xương bò, vài lạng thịt, thêm củ sả, mắm ruốc là nấu được nồi bún cho cả nhà ăn no bụng. Vậy mà cái đơn giản đó lại theo tôi cả đời. Nhớ những sáng mưa lâm râm, má dậy từ tờ mờ đất, hầm xương từ lúc trời còn tối. Mùi nước lèo bốc lên thơm lừng, lan ra tận ngoài sân sau. Tôi còn nhỏ, ngủ gà ngủ gật, nhưng cứ nghe tiếng nắp nồi khô lách cách là biết sắp có bún bò ăn rồi. Đó là hạnh phúc của một đứa trẻ quê, hạnh phúc từ những điều rất đổi bình thường. Có lẽ vì vậy, mỗi lần ăn bún bò giữa đất khách, tôi lại nhớ về cái khởi đầu đơn giản đó. Không cần nhà hàng, không cần món ăn cầu kỳ, chỉ cần một tô bún nghi ngút khói là đủ gói gọn cả tuổi thơ, cả quê nhà và cả một trời yêu thương. Mỗi thành phần một ký ức. Tô bún bò Huế, nếu nhìn qua, chỉ là một món ăn. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, nếu từng sống qua những năm tháng quê nghèo, từng có mẹ, có bà đứng bếp nấu cho ăn, bạn sẽ thấy mỗi thành phần trong tô bún ấy đều mang một câu chuyện riêng, một ký ức riêng không dễ phai. Sợi bún trắng ngần, mềm nhưng vẫn giữ được độ dai vừa đủ. Ở quê tôi, người ta không mua bún sẵn. Bà ngoại thường gánh đôi thúng bún từ làng bên, vừa mới trắng xong còn nóng hổi, vắt trong lá chuối. Tôi nhớ cái cảm giác ngồi xổm bên bếp, nhón tay lấy một sợi bún còn vương hơi khói, chấm vào chén nước mắm ruốc, đưa lên miệng ăn thử. Trẻ con quê nghèo chẳng có quà bánh gì cao sang, chỉ có sợi bún tươi cũng làm vui cả buổi sáng. Thịt bò là thứ xa xỉ. Có những tháng ngày, trong nồi bún chỉ có vài lát thịt mỏng, cắt từ phần bắp bò rẻ tiền nhất. Nhưng má tôi khéo lắm. Bà biết cách ướp, cách hầm, làm sao cho miếng thịt vừa mềm, vừa đậm vị, mà vẫn thơm lừng mùi gừng và sả. Có hôm còn độn thêm miếng chả lụa má tự gói, hoặc vài lát huyết cho đủ đầy, không phải để sang, mà để bọn nhỏ đứa nào cũng có phần. Chén mắm ruốc đối với người Huế hay người miền Trung, nó không thể thiếu. Mắm ruốc làm từ con ruốc biển nhỏ xíu, lên men, mặn nồng, mùi rất riêng. Lần đầu ai ăn có thể chưa quen, nhưng ai từng sống ở quê sẽ biết, chén mắm ruốc là linh hồn của tô bún bò. Không có nó, nước lèo sẽ nhạt nhòa, thiếu đi cái chất riêng không lẫn vào đâu được. Mỗi lần tôi mở nắp hũ mắm ruốc, lòng tôi lại se lại. Mùi đó người xa quê sẽ hiểu là mùi quê hương. Rau sống đào, rau muống chẻ, bắp chuối bào, rau thơm, giá sống. Tưởng như phần phụ nhưng lại là nốt nhạc xanh trong bản giao hưởng ẩm thực này. Ở quê tôi,
mấy luống rau mọc sau nhà, má không bao giờ mua má hái. Có hôm trời mưa, má đội nón ra vườn, lội bùn hái cho bằng được nắm rau. Bữa ăn nhờ vậy mà có hồn, có tình, có quê. Rồi tới nước lèo trong veo nhưng đậm đà, cay nhẹ đầu lưỡi, ngọt hậu từ xương bò, sả, hành tím và tình thương của người nấu. Đó là thứ làm người xa quê rưng rưng khi chan vào bún, khi hít hà muỗng đầu tiên. Tô bún bò Huế nhìn vậy mà không phải vậy. Nó không chỉ để ăn, nó là một lát cắt của ký ức, một mảnh ghép của tuổi thơ, là giọt nước mắt lặng thầm của người đi xa, là nỗi nhớ nhà âm ỉ trong lòng mỗi khi đông về, mưa xuống. Bạn có đang ở rất xa quê hương không? Có lẽ bạn đang sống nơi phố lớn, bận rộn với cơm áo gạo tiền. Nhưng nếu một ngày nào đó, bạn ngồi lại trước tô bún bò, hãy chậm rãi nhìn, ngửi, nếm và nghe. Vì có thể, đâu đó trong tô bún ấy, chính là hình bóng quê nhà mà bạn luôn kiếm tìm. Tô bún bò cầu nối của những thế hệ. Khi còn nhỏ, tôi nghĩ tô bún bò chỉ là một món ăn nóng hổi, ăn xong là no bụng. Nhưng càng lớn lên, càng đi xa, tôi mới hiểu tô bún bò Huế là một nhịp cầu nối giữa những thế hệ, gắn giữa người ở lại và người đã đi xa. Tôi còn nhớ như in buổi sáng trước ngày tôi rời quê đi học xa. Má dậy thật sớm, nấu nồi bún bò thật to, mùi sả, mùi ruốc, mùi hành phi cứ lan khắp gian bếp nhỏ. Má múc cho tôi tô bún đầy nhất, rồi ngồi nhìn tôi ăn, không nói nhiều. Chỉ khi tôi gần rời đi, bà mới đưa tay vén lại chiếc khăn trên vai, nói nhỏ: "Đi đâu cũng được, nhớ ăn bún bò cho ấm bụng ngang con." Ngày đó, tôi không hiểu vì sao một món ăn lại có thể khiến người mẹ nghẹn ngào đến thế. Mãi sau này, khi chính tôi cũng làm cha, tôi mới hiểu món ăn không chỉ để no, mà là cách người lớn tuổi truyền lại tình thương, ký ức và nỗi nhớ. Một tô bún bò là kết quả của sự tỉ mỉ, sự chắc chiêu, là công sức, là yêu thương lặng thầm mà bền chặt. Ngày nay, tôi đưa con tôi đến quán Việt duy nhất giữa xứ người, gọi một tô bún bò. Thằng nhỏ cầm đũa còn vụng về, hấp từng muỗng nước lèo, miệng nhăn vì cay nhưng vẫn ăn tiếp. Tôi chợt thấy hình ảnh tôi ngày xưa cũng ngồi bên má, cũng ăn bún bò, cũng lần đầu biết mùi mắm ruốc là như thế nào. Thế là từ má tôi đến tôi, từ tôi đến con tôi, cái hương vị ấy không hề mất đi. Nó được giữ lại, không phải bằng sách vở, mà bằng những lần ngồi quanh bàn ăn, bằng câu chuyện giữa bữa cơm, bằng một tô bún nghi ngút khói mỗi cuối tuần. Và tôi tin rằng, khi con tôi lớn lên, dù nó có nói tiếng Việt không sỏi, có ở xa quê cả ngàn cây số, thì chỉ cần ai đó nhắc đến bún bò Huế, nó cũng sẽ mỉm cười và nhớ lại: "À, ba mình đã từng ngồi ăn món này với mình, ở một góc nhỏ của tiệm phở nơi đất khách, cách đây rất lâu rồi." Bạn thấy đó, bún bò Huế không chỉ là món ăn, mà là một sợi dây vô hình kết nối những thế hệ người Việt, giữ gìn một chút quê nhà, một chút hồn xưa, giữa cuộc sống hiện đại đầy xô bồ. Nếu bạn đang xem video này giữa đất khách, tôi mong bạn sẽ tìm được một quán nhỏ, gọi một tô bún bò, hít thật sâu cái hương thơm thân thuộc ấy, rồi ăn chậm rãi. Vì biết đâu, trong tô bún ấy, có một phần quê nhà mà bạn đã bỏ quên rất lâu rồi. Tô bún bò, món quà của ký ức, hương vị của yêu thương. Nếu bạn đang xem đoạn video này nơi đất khách, có thể trong một căn bếp nhỏ ở California, một quán ven đường ở Úc, hay trong một góc ký túc xá xa lạ giữa trời Âu, tôi chỉ mong rằng, qua hình ảnh tô bún bò này, bạn sẽ thấy lại một phần tuổi thơ của chính mình. Thấy bóng dáng mẹ cha cặm cụi nơi gian bếp sớm, nghe mùi ruốc vương trên tà áo bà, nhớ tiếng rao sáng của người gánh bún dọc theo con hẻm nhỏ. Xa quê, ta mới hiểu, có những điều tưởng bình thường, lại là kho báu cả đời. Một tô bún bò Huế không chỉ là nước lèo, thịt bò, giò heo hay bún, mà là nỗi nhớ nhà chan lên thành nước mắt, là cái ôm của quê hương gửi qua từng hơi thở. Bạn có thể đi khắp thế giới, ăn hàng trăm món ngon, nhưng sẽ không có thứ gì khiến bạn thấy sống mũi cay và tim mình rung lên như khi bất ngờ ngửi thấy mùi sả ruốc bốc lên từ một nồi nước lèo. Cho nên nếu bạn còn gọi được một tô bún bò, còn hớp được muỗng nước dùng thơm nồng, còn nghe được một ai đó nói: "Này, ăn đi cho nóng", thì hãy giữ lấy phút giây ấy. Vì biết đâu, sau này, khi tóc đã bạc, bạn sẽ lại thèm quay về chỉ để được ăn một tô bún chan đầy ký ức. Tôi gọi đó là tô bún của tình thương, của quê nhà và của những ngày xưa không bao giờ cũ.